Meta liệu có chi phối các chính trị gia trong cuộc chiến với TikTok? Phiên điều trần của giám đốc điều hành TikTok, Shou Chu, trước Quốc hội Mỹ đã gây ra một cơn bão trên mạng xã hội. Tuy nhiên, rất nhiều người Mỹ tỏ ra thất vọng, thậm chí xấu hổ trước nhiều lập luận và câu hỏi của các nhà lập pháp cho thấy họ thiếu kiến thức cần thiết về công nghệ. Mạng xã hội và TikTok dẫn đến những bình luận và lời lẽ gây hoang mang, thậm chí trở thành trò cười cho người xem. Rất nhiều vấn đề được đặt ra trong phiên điều trần như thử thách bạo lực, hình ảnh vũ khí, thậm chí vấn đề giấc ngủ và sức khỏe của trẻ em bị ảnh hưởng là những lo ngại chung của tất cả các nền tảng mạng xã hội, và chưa có nền tảng nào giải quyết triệt để, nhưng Quốc hội Hoa Kỳ lại chỉ nhắm vào TikTok. Trên thực tế, trái ngược với Facebook và nhiều mạng xã hội khác, TikTok đã chứng minh rằng nó có khả năng kiểm soát tốt hơn đối với nội dung xấu và bạo lực, đặc biệt là khi nền tảng này có thể điều hướng mọi người đến một trang an toàn sau khi họ thể hiện suy nghĩ hoặc ý định tiêu cực. Nhiều câu hỏi được đặt ra là điều gì đã thúc đẩy các chính trị gia có những động thái gay gắt với TikTok. Nếu theo dõi phiên điều trần, bạn thậm chí thấy khá nhiều nghị sĩ tỏ ra bất lịch sự khi nói như quát, dùng từ ngữ chửi thề, cắt ngang lời nói của Shou, hỏi những câu về một mạng xã hội khác là Đầu In không liên quan đến thẩm quyền có thể trả lời của anh này tại TikTok, hoặc điều trần mà như thẩm vấn khi không cho vị giám đốc điều hành này giải thích mà bắt phải chọn giữa chỉ yes và no, như cách một công tố viên thẩm vấn bị cáo trên phiên tòa. Trước thái độ khó hiểu này, nhiều người đã truy ngược lại bài viết trên The Washington Post và The Independent vào năm 2022 về việc Facebook thuê một công ty tư vấn để lan truyền những câu chuyện tiêu cực chống lại TikTok và đặt câu hỏi liệu Facebook có ảnh hưởng thế nào với các chính trị gia trong cuộc chiến với TikTok. Chúng ta hãy cùng nhìn lại bài báo này và xem xét các phân tích chính mà các bài báo này đề cập. Theo bài viết đăng cuối tháng 3 năm 2022 trên The Washington Post, Meta đã thuê công ty tư vấn lớn nhất của Đảng Cộng hòa, Targeted Victory, để dàn dựng một chiến dịch toàn quốc để làm công chúng chống lại TikTok. Chiến dịch bao gồm đăng các bài xã luận và gửi các bức thư đến biên tập viên của các hãng tin lớn trong khu vực, quảng cáo những câu chuyện đáng ngờ về các xu hướng TikTok, đồng thời thúc đẩy thu hút các phóng viên chính trị và chính trị gia địa phương giúp hạ gục đối thủ cạnh tranh lớn nhất của mình. Những chiến thuật tay không này, vốn phổ biến từ lâu trong giới chính trị, đang dần trở thành mánh khóe của giới công nghệ, đã được Facebook sử dụng trong nỗ lực giành lại người dùng trẻ tuổi từ TikTok. Theo một email nội bộ được chia sẻ với The Washington Post, các nhân viên của công ty đã làm việc để phá hoại TikTok thông qua chiến dịch vận động hành lang và truyền thông trên toàn quốc mô tả TikTok là mối nguy hiểm đối với trẻ em và xã hội Mỹ. Trong email, Meta yêu cầu Targeted Victory đưa ra thông điệp rằng trong khi Meta là cái bao đấm để người ta trút giận, thì TikTok là mối đe dọa thực sự khi là một ứng dụng nước ngoài đứng số 1 về chia sẻ dữ liệu mà thanh thiếu niên đang dùng. Những người điều hành chiến dịch được khuyến khích dùng TikTok như một lá chắn để điều hướng dư luận ra xa khỏi những lo ngại về bảo mật, quyền riêng tư và vấn đề độc quyền mà Meta đang chịu áp lực từ dư luận. Theo đó, Targeted Victory kêu gọi các đối tác đưa tin lên phương tiện truyền thông địa phương gắn TikTok vào các xu hướng nguy hiểm nhằm nỗ lực chỉ ra những tác hại có chủ đích của ứng dụng. Trong một email, một giám đốc của Targeted Victory đã hỏi ý kiến về các phóng viên chính trị địa phương, những người đóng vai trò là kênh hỗ trợ cho các thông điệp chống TikTok, nói rằng Meta chắc chắn muốn loại bỏ TikTok. Một email khác kêu gọi các đối tác thúc đẩy các bài viết có tiêu đề như từ điệu nhảy đến nguy hiểm, cách TikTok đã trở thành không gian truyền thông xã hội có hại nhất cho trẻ em. Targeted Victory đã khuếch đại mức độ phủ sóng tiêu cực của TikTok thông qua một tài liệu lưu trên Google Document có tiêu đề các video clip TikTok độc hại, được chia sẻ nội bộ gắn với các liên kết đến các bài tin tức địa phương cho rằng TikTok là nguồn gốc của các xu hướng nguy hiểm dành cho thanh thiếu niên. Các nhân viên của chiến dịch tại địa phương được khuyến khích quảng bá các xu hướng TikTok bị cáo buộc này để gây áp lực buộc các nhà lập pháp phải hành động. Một xu hướng mà Targeted Victory tìm cách đẩy mạnh trong chiến dịch là thử thách Devious League. Theo đó, học sinh sẽ ăn cắp hoặc giả bộ là đã ăn cắp một vật dụng gì đó ở trường. Thông qua tài liệu các clip TikTok độc hại, chiến dịch này đã đưa những câu chuyện về thử thách Devious League lên các phương tiện truyền thông ở khắp Massachusetts, Michigan, Minnesota, Rhode Island và Washington DC. Theo điều tra của Anna Foley tại mạng podcast Gimlet, tin đồn về thử thách Devious League ban đầu lan truyền trên Facebook chứ không phải trên TikTok. Vào tháng 10 năm 2021, Targeted Victory đẩy mạnh lan truyền tin đồn về thử thách TikTok tát giáo viên trên các bản tin địa phương, nhưng trên thực tế, không có thử thách nào như vậy trên TikTok. Một lần nữa, tin đồn bắt đầu trên Facebook, theo một loạt bài đăng trên Facebook được ghi lại lần đầu bởi Insider. Chiến dịch này của Meta khi được phanh phui bởi Washington Post đã gây nên một loạt những phản ứng gay gắt từ công chúng. Chính vì vậy, sau phiên điều trần trước Quốc hội của giám đốc điều hành TikTok với rất nhiều chi tiết được lấy từ chiến dịch này của Meta, nhiều người đã không khỏi hoài nghi về vai trò vận động hành lang của Meta trong cuộc chiến này. Nhiều TikToker đã bày tỏ sự không hài lòng trước màn thể hiện của các nghị sĩ, đồng thời cho biết họ sẽ không quay lại Facebook ngay cả khi TikTok bị cấm, không chỉ vì họ ủng hộ TikTok mà còn vì Facebook không còn hấp dẫn họ nữa.